Mời cả nhà nghe trích đoạn Trọng Thị Mỹ Châu, tác giả Đào Việt Anh, nghệ sĩ Lê Vương, UNESCO song ca cùng Kim Hậu. Chư tướng, truyền binh mã đuổi theo, bắt cho bằng được Thục Phá Ngang Dương Dương. Trời ơi, trước mặt là biển Đông. Mỹ Châu ơi, cha con ta đã cùng được mặt lộ. Lúa thành trùm phủ màu tan, quân triệu ban reo hò tớ mơ. Cổ qua lăng miêu điêu tàn, dân chúng lầm than, lòng ta nghẹn quốc. Mỹ Châu con, cơ nghiệp gì đâu giờ phải sụp đổ tan tành. Bước cạn đường cùng, ôm tuổi hận đào dông, nhìn cỡ đồ mà ta thẹn với non sông. Thung lũng hẹp, gập ghềnh đá dựng. Trước biển Đông, như chẳng đứng bước chân ta. Hả? Kìa! Quân của Triệu Đà đã rượt đuổi sau lưng. Ôi! Mạng của Thục Dương này, không lẽ đã đến ngày dị tuyệt? Mỹ Châu! Tình nghĩa thông gia nay đã biến ra thù hận. Cha đã lạc lầm khi kết xe duyên phận đời con. Con đừng tin những lời thề hẹn sắt son. Lo thành tan nát như con đã thấy. Quân giặc đã tấn công như sấm giang bão táp. Cha vẫn tin vào nỏ thần bảo phát. Khi giặc đến chân thành, không xuống lệnh xuất chinh. Trên một phát buông ra, giết hàng trăm mạng. Mỹ Châu con ơi, có lẽ đời cha đã đến ngày đứt đoạn. Nên nó thần mới hết thiên và nằm yên như mảnh gỗ trơ trơ. Còn địch quân thì điệp điệp trùng trùng. Sức yếu thế cô cha không thể dạy dùng. Đột phá sông lên máu thù loan giáp trần. Mở quyết lộ bồn đào, nhìn lại
đám tàn quân. Tiếng gào thét tiếng gươm đao, âm thanh còn vang dội. Giục ngựa thoát đi mà xuôi lệ tuôn trào. Đổi nguyệt mang sao, trong gió thét mưa gào. Con xin phụ hoàng lấp mắt sâu, Mỹ Châu. Đừng khóc nữa con ơi, trò đời dâu bể. Hưng vượng suy vong là do tiền kiếp luân hồi. Đây thanh gươm cha đã dựng nên nghiệp đế rạng ngời. Nay chiến bại, cuộc đời cha đành dĩ tuyệt. Đứng giữa đất trời có đôi dần nhật nguyệt, tình cha thương con vạn kiếp khổ phai mờ. Con đã theo cha trên muôn dặm đường dài, không cơm nước suốt ngày nay con đã đôi lạ. À, đây Mỹ Châu con, đây là nắm cơm khô mà cha đã nhặt được bên xóm nghèo cổ già. Vậy con hãy ăn đi cho đỡ già trên bước bôn đào. Lúc đói một năm cơm khô, dần quy hơn cao lương hải vị sơn hào. Mỹ Châu ơi, cha sanh con ra đặt vào lẩu đài phương cát, nhưng ai ngờ vẫn mạng đại đổi khắc con ơi. Gót son hồng con dặm bước trên lá khô rơi, mà chả nghe bồi hồi như mũi sắc kim châm trong dạ. Tình phụ tử thiêng liêng như sông dài biển cả, con mím nụ cười tươi cha thoa và vui lòng. Hãy ăn đi con, ăn đi con. Con hãy ăn đi, ăn cho no, để rồi cha con ta lại tiếp tục lên đường. Trời xuân mấy ngày vượt suối băng rừng, cha chiều khác để dành tình ngâm nước. Gió cuốn bụi mù ngựa phi trên dốc ngược, con say rớt hài cha dừng cương xuân nhật cho con.
chỉ biết quý thương con, vì con là tất cả. Vậy con hãy ăn đi, cho yên dạ nghiêm đường. Con đã no lòng, xin phụ vương hãy an tâm. Phần còn lại, cha dùng cho lời. Mị châu con, chiến trận phong sương cha đã quen rồi cơ cực. Thì dù màn trời chiếu đất nào có xa chi. Kìa, sao? Sao mây đen kéo đến nghịch trời, cơn giông bão đã bắt đầu chăng? Xin khấn nguyện cùng Hoàng Thiên hậu thổ, hãy chứng giám cho tấm lòng thành của Thục Phan An Dương Dương này. Từ tóc xanh cho đến lúc bạc đầu, luôn vì dân, vì nước. Xin thần kiểm quý dừng quái lực, giúp ta thoát nạn. Kìa, thần kiếm quý, thần kiếm quý xuất hiện giữa biển khơi. Thần quý ơi, thần quý ơi, nổi nước mắt nhà tán, ắt xúc động lòng trời. Vì sao, vì sao nổ thần hết thiên, xin thần hãy mách bảo. Trời ơi, Mỹ Châu rồi nghịch tử. Mỹ Châu chả lầm kế mưu gian, nên đành mất gian sang. Bị thiệt kêu trời sao thâu, con ơi con sao đành. Vì tình yêu con bán quê hương mình, dẹo tóc tan đau sâu cho vàng xanh linh. Mỹ Châu hãy câm miệng. Chết mì chết đang kịp, đừng kêu than quán than mà chi. Khổ lo khói mù, khổ đau chất chồng, nhìn nước mắt nhà tan. Mì thác đi vẫn còn mang nhục nhớ ngàn thu. Mỹ Châu, phụ vương ơi, Mỹ Châu này tự sát cho xong, để giọt máu hồng hòa trong sông nước. Cảnh quốc khổ dân, thù chung không quên
Mỹ Châu ơi, cha thật không ngờ con phản bội cha, xem nhẹ sang hạ, nặng tình chồng nghĩa vợ. Giết con, giết con thì lòng chả sao nỡ, mà để con sống trên đời thì vết nhơ muôn thuở khó mờ phai. Tại sao con giặc lại tìm đến nơi này được? Tại sao? Hả? Lông ngỗng trắng kìa, Mì Châu. Thì ra Chính con đã dẫn đường cho giặc tìm đến nơi này để giết cha. Cầm miệng lại, quân bất hiếu! Mỹ Châu, con phải chết! Trời ơi, ta đã lầm phải mưu sâu cây độc, nên dâm dốc non sông phải đổ nát tàn tành. Do cô lo thành, ôi bao nhiêu năm xây hào đắp lũy, giữ vững cõi bờ chỉ nước an dân. Bởi không nghe lời khuyên của những đấng tôi trung, nay phải làm kẻ gia vong thất quốc. Mưa hay lệ chảy dài trên khóe mắt, khi trùng dương đang dậy sống ở ba đào. Hỡi Kim Quy Thần, hãy đón được hồn ta. Hỡi nghịch tử Mỹ Châu, ngập ngừng theo từng lông ngỗng trắng, giờ phút cuối của cha con thục phan. Trong một phút sai lầm mà di hận đến thiên thu. Mỹ Châu, con phải chết.